Mời các bạn lắng nghe chương trình Vẽ kể chuyện, chuyên mục Chuyện xưa tích cũ, giọng đọc Thủy Tiên. Chuyện cổ tích có thật gây chấn động lịch sử Việt Nam. Nếu bạn nghĩ chuyện cổ tích chỉ có trong lúc không tỉnh táo, thì đây là một trong số chuyện cổ tích có thật, còn là một vụ án gây chấn động trong lịch sử Việt Nam. Thời nhà Lê có núi Đa Giá phía Bắc rất cao, hiểm trở, nhiều hang hốc. Có một ngôi làng nằm ở dưới chân núi. Người đi phượt hay review qua đây thường biến mất một cách bí ẩn. Năm 1694, chúa Trịnh Căn đi du lịch gần đó thì gặp một phụ nữ vô cùng tiều tụy nhếch nhác, sụp lại trước kiệu. Quân lính security tưởng Phan hăm dọa nên ra sức xua đuổi, nhưng cô không chịu đi. Chúa bèn tám chuyện mới biết chồng cô bị bọn cướp ở làng Đa Giá Thượng sát hại. Cô thì bị gả ép cho một tên cướp, bị hành hạ suốt 2 năm, nay mới trốn thoát được. Chúa liền sai thạc quận công Lê Thị Hiến đem hơn 2.000 quân áp sát làng Đa Giá Thượng. Để có thể nắm rõ hoạt động của bọn cướp, quận công cho người đóng giả làm reviewer đến nhà nghỉ 1 tiếng 60, 2 tiếng 80 để trọ qua đêm. Chủ quán mang rượu có pha thuốc mê chuốc cho khách xỉn cù tả. Khi khách đang ăn, có người đi qua hỏi chủ quán: "Nhà có bò không? Cho tôi mượn với nha." "Có." "Bò béo hay bò gầy?" "Bò béo." Khách nghe thế đâu có ngờ rằng đó là ám hiệu của bọn cướp với nhau. Bò béo tức là khách VIP, bò gầy là khách bốc mùi nghèo túng. Đêm hôm đó, khách đang ngủ mê mệt thì bọn cướp xông vào, nhét dẻ vô miệng, trói tay, lôi lên núi đá. Trên núi có một cái hang rất sâu, gọi là kẽm trống. Chúng định xô khách xuống rồi về chia nhau tiền. Nhưng bất ngờ chưa bà già, hơn 2.000 quân sĩ nổi lên, vây bắt gọn 300 tên tội phạm. Qua điều tra xác minh, có tới 52 tên cầm đầu bị truy tố trách nhiệm hình sự, mang ra trảm liền tay. Nhưng kinh dị hơn, đây lại là nghề truyền thống của cả làng và họ làm vì đam mê. Có cả luật lệ quy định với nhau rất chặt chẽ, nên việc phạm pháp kéo dài trên 20 năm mà không hề lọt ra ngoài. Ngoài những tên cầm đầu, những người còn lại bị xử tùy theo mức độ, tính chất, bị đày đi biên cương, cửa ải. Làng Đa Giá Thượng bị xóa sổ, quận công cho quân lính nối thang, buộc dây xuống hang sâu. Dưới đây người ta phát hiện rất nhiều hài cốt cũ mới, già trẻ, nam nữ lẫn lộn. Cuối cùng chỉ còn cách xúc toàn bộ mang lên hỏa táng cho vong hồn những nạn nhân được siêu thoát. Vụ án này trở nên nổi tiếng và trở thành một câu chuyện trong kho tàng cổ tích Việt Nam, mà hẳn ai cũng biết tên của câu chuyện là gì. Phi vụ thao túng tâm lý chấn động trong sử Việt. Nếu ngày nay có Anna Bắc Giang trổ tài thao túng tâm lý, giả làm rích kít và kết hôn, thì ngày xưa cũng có một vụ án gây chấn động không kém. Theo Vũ Trung Tùy Bút của Phạm Đình Hồ có chép, triều đình Lê Hiển Tông và chúa Trịnh Sâm tổ chức thi hội và thi đình. Ngày xưa, người ta không có quá nhiều drama để hit, nên đa phần chỉ quan tâm đến 2 sự kiện, một là thi cử và 2 là chiến tranh. Khoa thi này cũng không ngoại lệ, sĩ tử 4 phương đua nhau kéo về Thăng Long, cư dân thiên hạ bắt đầu bàn tán xôn xao. Chỉ là không có mạng xã hội để comment share các kiểu, nên họ phải PR bằng các camera chạy bằng cơm. Ai cũng thấp thỏm chờ đợi, cứ như là mình sắp sửa đi thi. Theo lệ xưa, tất cả những người đã đỗ thi hội thì gọi là trúng cách, và họ sẽ phải dự một khoa thi cuối là thi điện hay thi đình để phân hạng tiến sĩ, gọi là tam khôi, trạng nguyên, bảng nhãn, thám hoa, kế đến là hoàng giáp và sau cùng là tiến sĩ. Điều này có nghĩa là hễ ai đã đỗ trúng cách thì ít nhất cũng sẽ là tiến sĩ, có tên trên bảng vàng. Ở hàng chiếu có một gia đình nọ có cô con gái xinh đẹp, muốn kiếm một anh môn đăng hộ đối rít kích, hoặc ít nhất cũng tiến sĩ, nên ngày nào cũng nghe ngóng thông tin. Vừa lúc có một người đàn bà lớn tuổi vẻ chất phác thật thà. Bà ta cho biết có quen một thanh niên vừa được xếp vào trúng cách. Ông nhà giàu mừng lắm bèn hỏi: "Anh ta bao nhiêu tuổi, giới tính ra sao, đã có vợ chưa, quê quán ở đâu?" Bà ta liền kể một mạch về thân thế: trẻ tuổi, tài cao, chí lớn, ngặt cái gia đình phá sản nên cũng đang khó khăn. Vợ con thì chưa có, đến ngày vinh quy bái tổ chắc cũng chỉ thui thủi một mình, không biết sẽ lo liệu ra sao. Ông nhà giàu nghe thế thì mừng lắm, bèn nói: "Tôi có đứa con gái đã đến tuổi lập gia đình, trông cũng hết nước chấm. Nếu bà có thể mai mối tác hợp cho thì bao nhiêu phí tổn tôi lo hết." Bà ta chắc cũng được học qua lớp diễn xuất nên làm bộ khó khăn, đi đi lại lại đến 3-4 lần để thao túng tâm lý, sau đó mới mời người trúng cách đến chơi nhà để xem mắt. Ông nhà giàu tiếp đãi rất ân cần và hoan hỉ mời anh ta nghỉ lại. Bà làm mai nhân đó xúi giục ông cho con gái ăn kem trước cổng để có cớ ràng buộc anh ta. Ông bèn đồng ý ngay. Sáng hôm sau, người thanh niên lễ độ bái biệt, ông và con gái tặng cho anh ta rất nhiều tiền của, ước chừng xương xương cũng vài tỷ đồng. Nhưng rồi lễ xứng danh tới,
mà không hề có tên anh này. Bà Mai cũng biến đi đâu mất, không biết có đi hái bắp hay đi bán cà phê hoàn lương hay không, mà phú hộ tìm cả hai muốn lòi con mắt nhưng vẫn bặt vô âm tín. Chuyện chẳng mấy chốc lan rộng khắp kinh thành, khiến ai cũng phải bật cười trước tài thao túng tâm lý của gã tiến sĩ già kia. Thế mới thấy việc có bị thao túng tâm lý hay không, suy cho cùng cũng xuất phát từ lòng tham mà ra, chứ chưa hẳn là do si mê tà khí nào dẫn dụ chúng ta được. Khắc nghiệt luật kiêng húy của người Việt xưa. Có bao giờ bạn tự hỏi tại sao lại đặt tên các địa danh là Cầu Bông, Thanh Hóa hay chợ Đông Ba? Ngày nay, việc nói tên, đặt tên trùng với các vị lãnh tụ đã không thành vấn đề, nhưng trong xã hội phong kiến, nhất là ở đàng ngoài, thì điều đó có thể khiến bạn bị phạt 80 trượng, thậm chí là tử hình. Vì vậy, trong ngôn ngữ mới xuất hiện những từ được thay đổi. Ví dụ, can đảm thay bằng can đỡm, kiêng tên vua Minh Mạng Nguyễn Phúc Đảm. Thái Bình thay bằng Thới Bình, kiêng tên chúa Nguyễn Phúc Thái. Đây cũng là lý do thay tên các thôn xã Thới Tam, Thới Tứ, Tân Thới Nhất thuộc khu vực Hóc Môn, Sài Gòn. Thì thay bằng Thời như Ngô Thì Nhậm, thay bằng Ngô Thời Nhiệm vì là tên thuở nhỏ của vua Tự Đức. Tông thay bằng Tôn như Tông Giáo, thay bằng Tôn Giáo để kiêng tên vua Thiệu Trị Nguyễn Phúc Miên Tông. Rồi cũng vì hia này mà tất cả những chữ Tông đều được đổi thành Lý Thánh Tôn, Trần Nhân Tôn, Lê Trung Tôn. Ngay cả một dòng họ hoàng tộc vốn phải đọc là Tông Thất nhưng phải đổi thành Tôn Thất. Ngay cả nói Sơn là núi mà không nói San, vì đó là tên của vua Duy Tân Nguyễn Phúc Vĩnh San. Phản Ảnh thay cho Phản Ánh để tránh tên vua Gia Long Nguyễn Phúc Ánh. Ngay chữ Phúc trong tên vua chúa nhà Nguyễn cũng nói chạy đi là Phước. Đàng là từ người miền Nam nói chạy từ Đường. Tên vua Đồng Khánh Nguyễn Phúc Ưng Đường, chữ Đường trong Thiên Đường cũng được nói chạy thành Thiên Đàng. Võ thay cho Vũ, Đờm thay cho Đàm, Nguyệt Quế thay cho Nguyệt Quế, Quế Nhơn thay cho Quý Nhân, Từ Dũ thay cho Từ Dụ để kiêng húy Thái hậu Từ Dụ. Luật lệ kiêng húy tên vua chúa khắt khe nhất là vào thời 4 ông vua đầu triều Nguyễn. Nguyễn Ánh phải nói chệch sang là Nguyễn Yến, Ánh Sáng phải nói là Yến Sáng. Con trai của vua Gia Long tên là Nguyễn Cảnh phải nói chẹo sang là Kiểng. Cho đến tận bây giờ, nhiều nơi vẫn gọi cá cảnh là cá kiểng, cây cảnh là cây kiểng. Gia Long còn bắt kiêng tên mẹ, thậm chí là tên con dâu mới cưới về là Hồ Thị Hoa. Do đó, chợ Đông Hoa phải đổi thành chợ Đông Ba, Cầu Hoa đổi thành Cầu Bông, tỉnh Thanh Hoa đổi thành Thanh Hóa, thậm chí vai tuồng Phàn Lê Hoa phải đổi thành Phàn Lê Huê, xe Hoa Kỳ gọi là xe Huê Kỳ. Cho tới ngày nay, có rất nhiều từ ngữ, nhất là địa danh, đúng là do kiêng húy mà biến đổi, nhưng đã trở nên quen thuộc và người ta cũng không còn nghĩ đến chuyện chuyển về tên cũ làm gì. Cảm ơn tất cả quý vị và các bạn đã lắng nghe. Hãy follow kênh VS Kể Chuyện để có thể đón xem những câu chuyện tiếp theo nhé.